Các bạn đừng quên cho mình một. Cho đến khi CEO nhìn thấy ảnh giấy đăng ký kết hôn, chỉ khi đó anh mới ngạc nhiên phát hiện ra người vợ anh tìm đủ mọi cách để ly hôn và bỏ đi. Đó thực sự là cô gái mà anh hằng mong ước và yêu thương. Tổng tài ôm người phụ nữ vào lòng, sợ bỏ lỡ cô ấy một lần nữa. Xin lỗi Trình Hân, là tôi đã làm lạc mất em. Hóa ra mới đó đã 2 năm rồi. CEO trẻ mắc chứng tự kỷ. Mẹ anh đưa anh về quê để dưỡng bệnh. Mặc dù thiếu cơ sở y tế tiên tiến ở nông thôn, nhưng cùng với một cô bé, tình trạng của tổng tài đang dần được cải thiện. Mọi người đều nghĩ họ là một cặp trời sinh. Ngay cả mẹ của CEO cũng lo lắng về điều này. Cô gái nhỏ có thể đi vào trái tim con trai bà, đặc biệt vì bọn họ lập thành thông gia từ bé. Tuy nhiên, không có bữa tiệc nào kéo dài mãi mãi. Sau khi khỏi bệnh, CEO phải trở về thành phố lớn. Em phải đến thành phố để tìm tôi. Thế thì tôi sẽ cưới em. Thời gian trôi nhanh, 17 năm đã trôi qua, cậu bé kế thừa công ty gia đình. Sau khi mẹ cô gái qua đời, cô trở nên bất lực. Mong ước cuối cùng của mẹ là con gái được sống hạnh phúc. Vậy theo thỏa thuận năm đó, hãy khoác lên mình chiếc váy cưới và đến thành phố để cô vui vẻ mong được gặp lại CEO. Tuy nhiên, bất ngờ, vị CEO mà cô hằng mong ước thực sự đã chọn cách trốn chạy hôn nhân. Ở thời đại này, vẫn còn việc gìn giữ ký ức hôn nhân chống lại cô dâu. Tôi chưa bao giờ gặp người như cô. Yêu ai lấy ai. Tôi muốn đi Dubai gây dựng sự nghiệp, sẽ không tái hôn. Nhưng mọi người đều biết, vì một tai nạn cách đây vài năm khiến anh quên đi những gì đã xảy ra khi còn nhỏ. Nhưng mẹ chồng lại rất chắc chắn rằng con gái, hứa cô gái là con dâu của mình, và trực tiếp lấy được giấy đăng ký kết hôn cho hai người họ. Tổng tài điều hành đã ở nước ngoài 4 năm. Cô gái đã trở thành luật sư nổi tiếng ở địa phương, và tổng tài cũng tạo ra một đế chế kinh doanh nghìn tỷ đô la Mỹ ở nước ngoài. Điều bất ngờ là việc đầu tiên CEO làm sau khi về Trung Quốc là đệ đơn ly hôn, vì anh không muốn tiếp tục mối quan hệ này, một cuộc hôn nhân chỉ trên danh nghĩa. Vì vậy anh ấy đã nhờ bạn bè ở lại tìm luật sư ly hôn chuyên nghiệp nhất. Tuy nhiên, điều mà tổng tài không biết là cô luật sư xinh đẹp phụ trách vụ án này, đó là vợ anh 4 năm qua. Điều khó hiểu là khi cô gái nghe đến tên CEO, những nghi ngờ theo bản năng nảy sinh trong lòng cô, bởi vì cái tên này khiến cô nhớ đến người luôn mê hoặc cô. Nhưng sau đó cô nghe bên kia giải thích rằng đó là chủ tịch tập đoàn quốc tế Vạn Thành. Cô gái chắc chắn trên đời không có chuyện trùng hợp như vậy. Tập đoàn tuy nổi tiếng trong nước nhưng so với những gã khổng lồ toàn cầu như One Chain International, rõ ràng vẫn còn một khoảng cách lớn. Luật sư Trình của chúng tôi, cô là một nhân vật huyền thoại trong giới pháp luật Giang Thành, chuyên giải quyết các vụ việc dân sự, đặc biệt là vụ kiện ly hôn này. Nhưng người ta vẫn nói, thà phá bỏ 10 ngôi chùa, đừng bao giờ hủy hoại cuộc hôn nhân. Hôn nhân không hạnh phúc là nhà tù. Hai người gắn bó với nhau, một đời là phí cả đời nhau. Sống bằng cách làm việc thiện và tích đức, có lương tâm trong sáng. Câu trả lời của cô gái khiến tổng tài rất hài lòng, bởi vì điều anh ấy cần là một luật sư vững vàng. CEO cho rằng anh và vợ không có cơ sở quan hệ, đó là cuộc hôn nhân do gia đình sắp đặt. Về việc chia tài sản khi ly hôn, anh ấy có vẻ rất hào phóng, lấy thẻ ngân hàng mấy triệu đưa cho vợ. Nếu như không hiểu dụ người như vậy điều kiện, vợ CEO không có lý do gì để không đồng ý. Hai người sẽ không gặp rắc rối đến mức phải nhờ luật sư ly hôn ra mặt. Lão phó những năm này ở Dubai chuyện làm ăn làm rất lớn. Nếu sư tử của đối phương mở miệng thì sao? Phải mất một nửa tài sản của gia đình, đó là hàng chục tỷ. Ở nhà tôi 4 năm, tôi cũng không chủ động đề cập đến việc ly hôn. Người phụ nữ này chắc chắn không phải là người tốt, nhưng tôi hy vọng cô ấy có thể bỏ qua chuyện đó. Người phụ nữ chợt nhớ tới trải nghiệm của CEO, rất giống chồng cô. Ngay khi cô chuẩn bị kiểm tra lại thông tin, thật không may, mẹ chồng cô đã gọi vào lúc này. Khi tôi nghe mẹ chồng ở đầu dây bên kia nói rằng tổng tài cô ấy trở về ngôi nhà cũ của mình một cách, cô gái vui mừng khôn xiết ngay lập tức, chỉ ra một cái gì đó khẩn cấp ở nhà, rồi cô vội vã về nhà, đi gặp người chồng cô chưa từng gặp, để lại vị CEO với vẻ mặt bối rối. Đó là điều mà bạn đã nói, được biết đến là luật sư ly hôn giỏi nhất ở Giang Châu. Có lẽ cô ấy thực sự khẩn cấp. Thế thì tôi đổi người khác cho bạn thì sao? Không cần. Chỉ là cô ấy, bạn tốt báo cho tổng tài, nếu bạn thực sự muốn ly hôn, hãy lấy thông tin về vợ từ mẹ anh. Thế là chủ tịch cũng về nhà, về thăm mẹ anh đã nhiều năm không gặp, nhưng điều đầu tiên mẹ anh làm sau khi gặp anh là cứ để bà sắp xếp đám cưới trang điểm cho con dâu. Tổng tài rất buồn sau khi nghe điều này, anh ngay lập tức bày tỏ quyết tâm ly hôn. Mẹ thực sự không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể yêu cầu con trai mình cố gắng thân thiết với cô gái trước. Nếu con vẫn không cảm thấy gì sau 1 tháng, sau đó bà ấy sẽ không ngăn cản anh ấy nữa. Sau khi nghe điều này, tổng tài đã đồng ý. Tại thời điểm này, cô gái ăn mặc cẩn thận cuối cùng cũng trở về nhà. Khi cô ấy đang mong chờ được gặp chồng mình, điều họ không ngờ tới là tổng tài lại chọn cách bỏ trốn. Nhóc con đã ở đâu thế? Mẹ ơi, cuộc hôn nhân không hạnh phúc là nhà tù, bị trói buộc và tra tấn suốt đời, lãng phí cả 2 cuộc đời. Hãy quên đi thời hạn 1 tháng, con đã tìm được luật sư để ly hôn với cô ấy rồi. Hân A Phó nói với mẹ, không chuẩn bị những món quà đắt tiền. Có vẻ như cuộc gặp gỡ đầu tiên sau khi kết hôn cũng quá nhiều lời nói. Nó cảm thấy tồi tệ. Chúng ta chỉ có thể hẹn lần sau. Đối mặt với lời nói dối trắng trợn của mẹ chồng, Trinh Hân không quan tâm. Để bù đắp khoản nợ, mẹ chồng cô hứa với cô ấy một lần nữa chắc chắn sẽ tổ chức cho cô ấy một đám cưới hoành tráng. Đừng ghét nó. 4 năm trước ra đi không lời từ biệt. Mẹ, làm sao con có thể ghét anh ấy được? Anh ấy là anh Phó mà con đã nhớ nhung hơn 10 năm. Sau này, để gắn kết mối quan hệ giữa hai người lại với nhau, đặc biệt sắp xếp trợ lý trong bữa tối từ thiện, tặng 100 triệu cho cô gái đứng tên vợ ông Phó, vì bà biết con trai mình cũng rất tốt bụng. Những bữa tối như thế này mọi người sẽ tham dự và quyên góp, đến thời điểm để con trai nhìn thấy, chắc chắn sẽ phải lòng cô gái.
Nhưng điều anh không biết là, để ngăn mẹ anh ép buộc mình, CEO, anh cũng dự định tham dự bữa tiệc tối này, đưa tin ly hôn ra ngoài, và để hoàn thành được công việc, anh còn đặc biệt tìm được một luật sư xinh đẹp, mời cô ấy tham dự với tư cách là bạn nữ của mình. Luật sư Trình sẽ có một bữa tối từ thiện vào ngày mai. Tôi hy vọng bạn có thể đi cùng tôi như một người bạn đồng hành nữ của tôi. Tại sao bạn lại tìm tôi? Dù sao thì chúng ta cũng chỉ gặp nhau lần thứ 2 thôi. Bởi vì tôi không có bạn nữ, không có người đàn ông nào như anh. Nói đùa thật giỏi. Bạn không tin? Tôi thề với Chúa. Đừng. Tôi tin. Ngày hôm sau Trình Hân đến địa điểm ăn tối, không ngờ nhưng gặp bạn học, vốn tưởng rằng bạn học gặp mặt cực kỳ tốt bụng, không ngờ người bạn cùng lớp đã bắt được cô và chế nhạo cô, đe dọa Trình Hân chỉ là gái quê. Bạn phải hẹn hò với một người đàn ông giàu có thì mới có thể tham dự một bữa tiệc cao cấp. Nhìn bạn cùng lớp nghịch ngợm của mình, Trình Hân tát anh ta rất mạnh. Cô nghĩ cô là ai? Biểu tỷ lớp trên. Tại sao cô lại thích dây dưa đàn ông? Anh ấy là chồng tôi. Vậy thì hãy chăm sóc anh ấy nhé, đừng để hắn đi loanh quanh trong nắng nóng. Biểu tỷ thay chồng trả đũa, nói chồng là sinh viên tài năng, lương hàng năm 1 triệu, làm sao anh ấy có thể yêu một cô gái quê mà anh ấy không muốn. Nhưng người phụ nữ đã kết hôn được 4 năm, chồng cô phải trốn ra nước ngoài. Tại thời điểm này, giám đốc điều hành đến, hai người vẫn cùng nhau bắt nạt Trình Hân. Có liên quan gì tới anh nếu tôi dạy cho con khốn này một bài học? Tôi là chồng cô ấy. Tôi đã từng thấy thế hệ thứ 2 giàu có giả tạo này thuê xe sang để đón gái rất nhiều. Lần đầu tiên tôi thấy có người lấy quần áo nam mà cưới vui vẻ. Thật hài hước. Đối mặt với lời buộc tội của một Trình Hân nhất thời không nói nên lời, đến cả CEO cũng phải im lặng ở bên cạnh. Ngay sau buổi quyên góp, kẻ đê tiện tìm cách hạ nhục Trình Hân. Anh ấy thực sự đã quyên góp 10 triệu chỉ bằng một cái vẫy tay. Chuyện lớn như vậy, những người xem nhìn họ đầy vẻ khoe khoang. Trình Hân sẽ không quyên góp một xu. Đến bữa tối từ thiện với chú nhóc này để ăn uống. Tôi đỏ mặt vì bạn. Cuối cùng, CEO đã ngừng im lặng và trực tiếp quyên góp 100 triệu, khiến mọi người sửng sốt một hồi. Lúc này mọi người mới nhận ra người đàn ông trước mặt chính là CEO, nhưng điều mà chủ tịch không ngờ tới là, giây tiếp theo, CEO nghe tin bà phó quyên góp 200 triệu nhân dân tệ, tổng tài nhìn với vẻ hoài nghi, bởi vì người phụ nữ trước mặt anh tên là Trình Hân. Cô là Phó thị Gâu Xiềng. Thiếu phu nhân. Trình Hân nào không muốn thừa nhận điều đó. Suy cho cùng, tôi chưa bao giờ nghĩ mình là một người vợ giàu có. Kẻ cặn bã ở bên nhân cơ hội tìm ra kẻ cặn bã, anh tố cáo cả hai giả vờ giàu có để tranh giành danh tiếng. Lời đe dọa khiến hai người phải thể hiện sức mạnh để chứng minh, nếu không chúng ta phải giúp Phó thị thanh lý môn hộ. Bạn có năng lực đó sao? Cô gây chuyện với chúng tôi. Nhân viên bảo vệ. Đúng lúc đó anh Long tới, kẻ đê tiện thấy được chuyện lớn sắp xảy ra, lập tức tiến tới nịnh nọt, cố gắng sử dụng sự giúp đỡ của một cú hích lớn để dạy cho. Đó chỉ là điều anh không ngờ tới. Giây tiếp theo anh cảm nhận được sự tức giận của tổng tài. Tại sao bạn đánh chồng của tôi? Cho coi thường người. Bạn có biết, anh ấy là người đàn ông cao quý mà tôi muốn giới thiệu với bạn, chủ tịch tập đoàn quốc tế Vạn Thành. Tuy nhiên, điều anh không ngờ tới là người phụ nữ sợ hãi ngất đi trong vòng tay CEO. CEO nghi ngờ luật sư ly hôn mình thuê, đó là vợ mình, người mà anh đã kết hôn được 4 năm nhưng chưa bao giờ gặp. Nhưng đúng lúc anh nóng lòng muốn thử nghiệm ý tưởng của mình, chiếc điện thoại được kết nối phát ra âm thanh khó chịu. Ồ, đừng gây rắc rối. À, tôi đang ở bệnh viện, hãy đến đón tôi. Không phải cô ấy. Lúc này, tổng tài cảm thấy một tia sét. Người phụ nữ mà anh hằng mơ ước giờ đã là phụ nữ đã có gia đình, và người vợ vẫn đang đan chiếc mũ cho mình bên kia, bị thúc đẩy bởi nỗi buồn và sự tức giận. Anh rời bệnh viện với vẻ mặt vô cảm. Anh không hề biết rằng người phụ nữ trước mặt chính là vợ thật của anh. Nhưng điện thoại di động của cô ấy bị bỏ quên ở văn phòng khi tổng tài gọi điện. Cô gái Miu Mo đi ngang qua tưởng rằng là khách hàng lớn của Trình Hân. Sau đó, điện thoại đã được kết nối. Nhưng lúc này kẻ khốn nạn đã nhìn thấy người đàn bà Miu Mo. Thế là anh ôm cô từ phía sau. Lúc này âm thanh ấm áp mới phát ra từ điện thoại. Vị CEO vô tình càng nghĩ về điều đó càng tức giận. Thế là anh gọi lại. Anh muốn nhờ vợ bàn chuyện ly hôn. Xin chào. Hãy gặp nhau tại Wanda Plaza vào lúc 3 giờ chiều ngày mai nhé. Hãy nói về chuyện ly hôn. Ly hôn? Tôi sẽ cho bạn 10 triệu. Cuộc hôn nhân này phải ly hôn. Không ngờ tới, Trình Hân bí mật nhận một đơn hàng lớn trị giá 10 triệu nhân dân tệ. Bây giờ nó là của tôi. Ngày hôm sau tổng tài tìm đến Trình Hân, anh muốn cô ấy là một luật sư đến đàm phán ly hôn với người vợ hám tiền. Người phụ nữ muốn từ chối, nhưng sau khi nghe tin tổng tài bị vợ bắt nạt, tràn ngập tình thương, đồng ý với yêu cầu của tổng tài, và hai người vừa tới cửa, Trình Hân nhìn thấy cô gái Miu Mo đang ngồi bên trong, cô vô thức nghĩ, cô nàng Miu Mo là người bị CEO muốn ly hôn. Cô ấy biết rõ những mưu đồ vô đạo đức của phụ nữ, vì thế cô quyết định in thêm vài bản thỏa thuận ly hôn. Sau khi nghe xong, vị CEO đành phải một mình đi gặp người phụ nữ và anh ấy chỉ ngồi xuống. Cô nàng Miu Mo biết qua chiếc đồng hồ 20 triệu. Chủ tịch là một khách hàng lớn. Ngay khi cô ấy đang cố gắng cướp khách hàng lớn của Trình Hân, và khi bản thân quá hạnh phúc, những gì chủ tịch nói tiếp theo làm cô ngạc nhiên. Tên tôi là Phó Lâm Thân. Chồng của bạn đã cưới bạn được 4 năm. Cái gì? Tôi sẽ nói trực tiếp vài điều. Tôi đã ở nước ngoài được 4 năm, sẽ không bao giờ gặp lại bạn.
Tôi thừa nhận rằng tôi nợ bạn điều gì đó. Nhưng một cuộc hôn nhân không có cảm xúc, đó là một hạn chế cho cả hai chúng ta. Vậy chúng ta hãy ly hôn. Tôi sẽ cố gắng hết sức để làm hài lòng bạn với mức. Sau khi nghe chủ tịch nói, bây giờ cô gái Miu Mô mới nhận ra Trình Hân thật may mắn, có một người chồng giàu nhất mà bản thân chưa từng gặp. Tuy nhiên, vì sự giàu có áp đảo này, đánh lừa chính mình. Đương nhiên, cô gái Miu Mô sẽ không bỏ lỡ cơ hội tốt như vậy. Vậy sau khi tổng tài đệ đơn ly hôn, cô từ chối mà không hề suy nghĩ, không phải vì cô ấy không yêu tiền, nhưng cô ấy lại muốn giả vờ với CEO. Không ngờ chủ tịch chỉ muốn nhanh lên, vạch ranh giới rõ ràng giữa nam và nữ, kể lại cảnh tự làm nhục mình ngày hôm qua, vẫn sống động trong tâm trí tôi. Làm thế nào chúng ta có thể nói về cảm xúc bây giờ? Sau đó chủ tịch để lại lời đe dọa. Vừa tức giận vừa bỏ đi, vừa ra khỏi cửa, tổng tài đã gặp Trình Hân, muốn bắt cô gái Miu Mô vừa rồi, giờ công phu sư tử ngoạm lại nói ra, và cảm thấy tự hào khi có người vợ như vậy, và cảm thấy xấu hổ. Đây là loại người cảm thấy xấu hổ khi tôi cưới. Đây đơn giản là một vết nhơ trong cuộc đời tôi. Ly hôn vốn đã phức tạp. Lúc nào đó tôi sẽ nói chuyện với cô ấy. Trình Hân lúc này không biết danh tính của đối phương, cô cũng bày tỏ sự cảm thông với tổng tài. Sau đó cô mời tổng tài đi ăn tối như một cách để thư giãn. Tổng tài vừa nghe được lời này, tâm tình lập tức tốt lên, nhưng làm sao anh ta có thể để người mình thích đãi mình một bữa? Vì vậy sau khi trả lời cuộc gọi của trợ lý, liền để Trình Hân đi trước quán cơm chờ mình. Trình Hân vừa đến nhà hàng, cô đã gặp một người đàn ông thích bắt nạt người khác. Việc ỷ lại vào quyền lực của họ để bắt nạt Trình Hân là điều không thể. Trình Hân không muốn dây dưa quá nhiều với họ, nhưng người đàn ông béo ngậy sẽ không để cô đi. Anh ta không chỉ mang thẻ hội viên để hạ nhục Trình Hân. Tôi đây sơn trang tôn quý VIP hội viên, miễn là tôi lấy được tấm thẻ vàng này ra, mọi người trong biệt thự đều tuân theo mệnh lệnh. Để một người phụ nữ có đức tính xấu như bạn không thể vào được. Anh ta thậm chí còn ngạo mạn gọi bảo vệ đuổi Trình Hân ra ngoài. Không ngờ nhân viên bảo vệ lại nhận ra Trình Hân đó chính là thiếu phụ. Thế là lần lượt vạch trần tấm thẻ vàng giả của gã béo ú và đuổi hai người gây rắc rối ra ngoài. Thưa bà, chào mừng đến Sơn Đông để kiểm tra công việc. Tôi chỉ ở đây để dùng bữa, không ở đây để kiểm tra công việc. Thiếu gia ngài đến rồi. Thiếu gia, làm ơn giúp chúng tôi sắp xếp một phòng riêng tốt hơn. Tôi muốn đãi luật sư Trình bữa tối. Ai cũng biết họ là vợ chồng. Chỉ còn hai người vẫn chìm trong bóng tối. Lúc này, CEO cũng lấy ra chiếc vòng cổ triệu đô đưa cho Trình Hân, nhưng Trình Hân nhìn thấy đã từ chối. Dù không có quan hệ gì với anh, nhưng dù sao cô ấy cũng là phụ nữ đã có gia đình, không thích hợp khi nhận được một món quà đắt tiền như vậy. Cho dù nó đáng giá 1 triệu, nó không đủ để bày tỏ lời xin lỗi của tôi. Bạn quá khách khí. Chỉ cần một chút nỗ lực, như bạn đã nói trước đây. Ngoài mối quan hệ làm việc của chúng ta, vẫn là bạn bè. Mẹ chồng muốn thiết lập mối quan hệ giữa hai người. Vì vậy bà ấy đã gửi cho Trình Hân một số điện thoại riêng để họ giao tiếp tốt. Nhưng khi Trình Hân lấy hết can đảm, khi cô gọi cho tổng tài, tình cờ là CEO đang ở quán bar chuẩn bị đi vệ sinh. Kết quả là em họ của CEO nhận được một cuộc gọi. Người em họ có ý đồ xấu giả danh CEO, đã thêm thông tin liên hệ của Trình Hân. Chẳng bao lâu sau, người em họ đã sắp xếp một cuộc hẹn tại khách sạn. Biểu hiện đạo đức giả 4 năm trước. Đó là lỗi của tôi không nên trốn tránh hôn nhân và ra nước ngoài. Sau đó anh ấy lấy chiếc nhẫn ra và cầu hôn cô gái. Cô gái vui vẻ nghĩ, cuối cùng cô cũng có thể ở bên người cô yêu, bên nhau mãi mãi. Không ngờ giây tiếp theo, kẻ cặn bã muốn vào phòng cô dâu vội vàng. Không quan trọng, anh ấy là Phó Kaka, là ta khi còn bé thích nhất Phó Kaka. Hương Tố Phương, Phó Lâm thị nữ. Đây là khởi đầu cho sự trả thù của tôi đối với gia đình bạn. Ai bảo bạn để lại một cái lỗ lớn như vậy? Cho tôi một cơ hội. Người phụ nữ theo bản năng đẩy anh ra, nói rằng cô ấy vẫn chưa sẵn sàng. Thế là cô đứng dậy và muốn rời đi, nhưng cô vẫn chưa bước ra khỏi phòng. Cô bị bóp cổ bởi tên cặn bã, đưa cô thẳng lên giường. Tiếp theo là một vụ đánh đập dã man. Trình Hân phải giả vờ không dám phản kháng nữa. Đúng lúc âm mưu của tên cặn bã sắp thành công, Trình Hân nhặt chai đập vào tên cặn bã. Trình Hân bị ảnh hưởng bởi điều này. Cô đã tìm đến mẹ chồng vào ngày hôm sau. Cô muốn ly hôn với anh ấy. Làm sao chuyện đó có thể xảy ra đột ngột như vậy? Con không muốn nói về những lý do cụ thể. Con không muốn liên lạc với anh ấy nữa. Xem ra tối ngày hôm qua bọn họ gặp mặt lại náo không vui.